Có một điểm chung rất lạnh lùng giữa các cỗ máy quyền lực khổng lồ trong lịch sử nhân loại. Chúng hiếm khi sợ hãi sự nghèo đói của người dân. Thứ duy nhất khiến một bộ máy chính trị toàn năng thực sự e dè lại là một ý niệm vô hình. Ý niệm rằng còn có một hệ thống luật lệ nào đó cao hơn nhà nước. Rằng trên đầu những người làm luật còn có một bầu trời. Sự biến dạng sâu sắc nhất của một xã hội bắt đầu từ lúc cái thiêng bị gỡ bỏ, nhường chỗ cho một quyền lực trần thế, không được phép nghi ngờ. Khi cỗ máy hiện đại muốn người dân chỉ còn biết kính sợ duy nhất một tổ chức, một đảng phái và biến sự cai trị thành tôn giáo hợp pháp duy nhất, thì cái bị rút đi không dừng lại ở sự tự do. Cái giá của việc quốc hữu hóa niềm tin đắt đỏ hơn mọi đòn trừng phạt kinh tế. Dù vương triều xưa có chuyên chế đến đâu, trên đỉnh cao quyền lực của hoàng đế vẫn luôn lơ lửng 6 chữ: mệnh trời và luật nhân quả. Kẻ làm vua có quyền sinh sát nhưng vẫn sợ tai ương chấn động, sợ sử sách lưu danh, sợ tội nghiệt báo ứng dội xuống con cháu. Dưới gầm trời ấy, người dân thấp cổ bé họng nhất vẫn có một nơi cuối cùng đặt niềm tin vào công lý. Ông trời có mắt. Nói cách khác, dù xã hội phân cấp khắc nghiệt, luôn có một sợi dây dọc nối thẳng từ đạo đức con người lên một cõi cao hơn quyền lực nhà nước. Nhưng cỗ máy hiện đại không thích sợi dây đó. Một cơ chế kiểm soát tối đa không chấp nhận công dân lấy tiêu chuẩn từ đấng thiêng liêng nào đó để phán xét hành vi của chính quyền. Nó muốn độc quyền cả sự thật lẫn đạo đức. Thế là nó bắt đầu cuộc giải phẫu niềm tin. Nó muốn bạn tin rằng không có đạo nào cao hơn khẩu hiệu, không có trời nào công bằng hơn hiến pháp do họ soạn, và không có ơn huệ nào trên đời nếu không qua cửa ngõ của nhà nước. Lòng trung thành cưỡng bức trở thành hệ đức tin duy nhất được cấp phép. Khi cái thiêng bị rút sạch khỏi một dân tộc, bạn sẽ thấy những di chứng chí mạng. Đầu tiên là sự bốc hơi của lòng can đảm. Nếu nhà nước thuyết phục được bạn rằng chết là hết và sự trừng phạt của họ là rủi ro duy nhất phải đối mặt, thì sức kháng cự tự nhiên biến mất. Con người trở nên sờn rách, dễ nhào nặn hơn. Kế đó là rạn nứt của gia đình và tình người. Khi đạo đức không làm tổ trên lòng tin thiêng liêng mà buộc vào đánh giá của một tổ chức chính trị, con người bắt đầu phải phòng thủ chéo nhau. Trong lịch sử, chẳng hiếm cảnh vợ đi tố cáo chồng, con cái đấu tố cha mẹ, chỉ để chứng minh sự trong sạch tư tưởng. Khi điều duy nhất được phép kính sợ là sự trừng phạt của cỗ máy, lòng trắc ẩn bỗng trở thành món hàng chết chóc dễ mang họa vào thân. Có những cỗ máy hôm nay quản lý kỹ trị và hạ tầng cực tốt. Đó có thể là sự hiện đại cực kỳ ngăn nắp, nhưng đôi khi mang âm hưởng của một trại chăn nuôi công nghệ cao. Bề mặt là sự kiêu hãnh vật chất, nhưng ruột bên trong là hố đen cô độc. Khi con người bị cắt đi mối nối với tổ tiên, với cái thiêng, họ chỉ còn lại một sinh mệnh hữu hạn quay cuồng kiếm tiền lấp đầy khoảng trống. Họ không có ai để cầu nguyện lúc cùng cực, ngoại trừ việc nộp đơn cho hệ thống. Một xã hội mất đi tính thiêng là nơi đầy những cá nhân sắc bén trong việc chiếm đoạt lợi ích, nhưng mỏng giòn và rất dễ sụp đổ từ bên trong khi chúng biến cố lớn. Nó là tấm gương phản chiếu mọi cơ chế đang âm mưu thay trời bằng quyền lực thế tục, dùng công nghệ và luật lệ để thâu tóm mọi ranh giới tư duy. Cái giá lớn nhất của việc độc quyền niềm tin chưa bao giờ dừng ở việc mất tự do tín ngưỡng. Hệ lụy thật sự của nó là tạo ra một thế hệ bị triệt tiêu hoàn toàn năng lực ngước nhìn lên cao. Và như một bài học tất yếu của lịch sử, nếu bạn bè đi bản năng ngước nhìn lên trên của một cá nhân, thì sớm muộn gì, tư thế duy nhất mà họ còn biết làm chỉ là cúi xuống. Chào mừng bạn đến với Kim Cổ Thần Truyền, nơi chúng ta không nhìn lịch sử qua chữ ký của kẻ thắng, mà qua những dấu chân của đạo lý vô hình.